世間吞定trong đạo Phật, tùy khác màu nhưng một tôn sư. Hôm nay đây cùng nhau họp mặt, quyết noi theo đường Phật giáo Hoàng Dương. Rất cảm ơn quý vị đã giữ làn sóng của đài. Quý vị đang theo dõi chương trình Sống Đời Sống Phật được thu hình trên băng tần 57.8 Galaxy 19 Đài IBC, và giờ đây Nhật Tường kính mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình. A Di Đà Phật, và chúng con cũng thỉnh thầy tiếp tục dạy dỗ cho chúng con. To continue further, you have to understand, before we go on to any positive karma that you've done, you have to start it. Or any positive karma you've done, you have to continue doing it. You have to understand the differences between negative karma and positive karma. You have to understand the difference between who is afraid of the cause and who is afraid of the effect. Now, if you continue to develop your Buddha nature, which is the seed within inside your mind that you can develop to become a Buddha yourself, the more you start to practice the Dharma, you achieve higher levels of enlightenment. One of the levels of enlightenment that you can achieve once you learn how to remove all the greed, anger, and delusion from your mind to achieve the state of being is a bodhisattva, which is an enlightened being who has vowed themselves or herself to do a certain deed or a certain action to help those in need, all sentient beings. Basically, an enlightened being who see if a group of people is suffering, then a bodhisattva would vow to be born into that world to help those understand their Buddha nature and help them remove themselves from any form of suffering. So what that is that a bodhisattva would understand the differences between a bodhisattva and people like ourselves is that the bodhisattva is afraid of the cause, and all sentient beings are afraid of the effect. Why is that? We are afraid of the effect is because sometimes our actions, whether it's our thoughts, our words, or our actions, are negatively wired. That our body is conditioned to respond or react a certain way that we've been conditioned to do so years of repeating that same habit. Say, for example, someone says something to you. Someone says something bad to you, and you immediately say something bad back without even thinking. It's an automatic body response to you to say something back. Someone hits you, you hit back almost instantly without even thinking. But it's an automatic response. It's a mechanism. However, like I said before, whether you know it or whether you don't know it, any action that you do will carry with it the seed of that consequence or that benefit, whether it's a positive one or a negative one. So if it's a negative one and you just continue, you just have this mechanism of responding or reacting that certain way, you're going to carry with it that negative karma. So if something happens and greed arises and you immediately think about, oh, I gotta steal that money, or I gotta take that certain money, or anger arises and you immediately just hit someone or yell at someone, or delusion arises and you all of a sudden just have all these mixture of feeling and causing people to separate, or having prejudice or discrimination towards other people because of your ignorance, then it carries with it that seed of that negative karma. However, a Bodhisattva would understand that any seed that they plant will carry with it that seed of either something positive or something negative. So a Bodhisattva is always mindful of their action. They're always mindful of their thoughts, they're mindful of their words, and they're mindful of their actions. Why? Because they know that any action, whether it's from your mind, from your words, or from your action, will carry with it the seeds of that something either negative or something positive. But because we're ignorant sometimes we're blinded by our thoughts, we're blinded by our words, or we're blinded by our actions, because our body has been conditioned to react a certain way, it will carry with it the negative karma. And that's why we're afraid of the negative karma. We do something bad and then we live in fear of getting caught. You steal some money, then you hide away from the police, you hide away from the law enforcement because you're afraid of getting caught. If you get caught, what happens?
You either get punished, go to jail, or something bad even might happen. Worse might happen after that. But if you're mindful of your thoughts, your words, and your actions, then you don't have to worry about the negative karma. And I'll let Anh Tuong translate this part before we continue further. A Di Đà Phật, dạ chúng con cảm ơn thầy. Wow, that's a long one. I'll try my best. Di Đà Phật, dạ kính thưa quý vị, thầy mới giải thích rằng để hiểu rộng hơn những cái điều mà thầy vừa khai triển cho chúng ta, tức là những điều ác đã sanh thì chúng ta diệt trừ, những điều chưa sanh thì chúng ta lập tức ngăn chặn nó, đừng cho nó sanh. Thì như vậy, thế nào là một người hiểu thế nào là thiện, một người hiểu thế nào là ác, và ai là sợ cái nhân và ai sợ cái quả. Với Đức Phật thì tất cả chúng ta đều có Phật tánh, mà nếu một người mà tinh tấn tu tập, quán chiếu sống với Phật tánh ở nơi mình, và tức là sống với cái lời dạy của Đức Phật, thì càng ngày Phật tánh chúng ta càng hiển lộ, thì chúng ta sẽ được có một cái càng ngày có được cái tuệ giác, thì chúng ta sẽ lâu ngày vài tháng của quá trình tu tập chúng ta, thì chúng ta sẽ diệt trừ được cái tham sân si đó. Mà nói đến diệt trừ tham sân si thì ở đây thì chúng ta phải nói đến các vị Bồ Tát. Thú vị, các vị Bồ Tát với cái lời nguyện của quý Ngài là thấy chúng sanh khổ, cho nên quý Ngài phát ra lời nguyện là độ tất cả chúng sanh thoát khỏi cảnh khổ đó, có thể sanh vào cái thế giới đó, sanh vào cái nơi đó, và làm tất cả những hành động của quý Ngài để độ chúng sanh thoát khỏi cái khổ. Cái sự khác biệt giữa Bồ Tát và chúng sanh là như thế này. Một vị Bồ Tát thì người ta sợ nhân, nhưng chúng sanh thì sợ quả. Tại sao? Tại vì chúng sanh sở dĩ sợ quả là như vậy, là tại vì chúng sanh tất cả cái cơ thể, cái lời nói, ý nghĩ, hành động, hình như chúng ta hàng ngày sống theo cái tập quán nghiệp của mình, sống theo cái quán tính của mình, nói theo cái thế gian, nói theo đạo Phật là cái tập quán nghiệp. Tức là sao? Tức là hễ mà ai nói cái gì thì hình như là cái bộ máy phản ứng cơ thể của mình là cái the body response, mechanism response theo thầy nói, tức là cái cơ thể, cái bộ máy để phản ứng, là mình nói lại, mình đánh lại, làm cái gì thì mình làm lại cho nó thỏa mãn cái tánh của mình. Đó là cái bộ máy phản ứng của mình. Nhưng mà tất cả những cái lời nói theo cái tập quán của mình, theo cái quán tính của mình, nó đều có mang theo cái gọi là cái luật nhân quả, nghiệp thiện hay là bất thiện. Thú vị, thì tất cả những cái đó nó đi theo nó chứa đựng cái thiện hay là các bất thiện. Cho nên khi mà nếu chúng ta làm cái điều thiện, mà cái điều thiện có thể làm được là do quá trình tu tập, thì chúng ta có được cái sự định tĩnh hàng ngày, thì điều đó như là những lời nói, ý nghĩ, hành động mà chúng ta sanh khởi dựa trên ba cái đó mà sanh khởi điều thiện là do chúng ta tu tập. Nhưng nếu chúng ta không có dựa trên ba cái điều tu tập đó, không có tu tập, không có định tĩnh, không có thực hành theo lời Phật dạy, thì chúng ta sống theo cái thế giới, sống theo cái quán tính bình thường, thì chúng ta lập tức chúng ta phản ứng. Thì khi phản ứng như vậy thì chúng ta tất nhiên phải chịu theo cái luật tắc nhân quả. Nhưng cái luật tắc nhân quả đó thì bởi vì khi mà cái quả mà xấu nó đến thì chúng ta sợ. Nhưng các vị Bồ Tát thì khác. Theo lời thầy dạy là như thế này: mình làm những cái chuyện gì thì tùy theo những cái điều tốt mình làm thì nó có thiện nghiệp thì khác. Những cái điều mà negative karma, tức là những cái điều mà bất thiện, thì nó đưa đến chúng ta những hậu quả xấu. Nhưng thầy nói các vị Bồ Tát là cái sở dĩ cái hành động, cái lời nói và ý nghĩ của quý Ngài nó đều sống trong cái chánh niệm, nó đều mang cái tính chất thiện, nó đều mang một cái tính chất từ bi, đều mang một cái tính chất là cứu độ chúng sanh thoát khỏi cái sự mà đau khổ trong cuộc sống này. Cho nên nếu mà chúng ta muốn có được cái đời sống an lạc, muốn có được cái đời sống tốt giống như là thực hành theo các hạnh của Bồ Tát, là chúng ta phải nên nhớ rằng những cái tập quán, những cái sự phản ứng theo cái quán tính của mình nó chứa đựng những cái điều tất cả đều chứa đựng theo cái luật nhân quả đó. Mà muốn tránh được những cái nhân quả xấu thì mỗi thứ, thì lời dạy cuối cùng của thầy là chúng ta phải đi theo, sống theo cái chánh niệm, từng ý nghĩ, từng lời nói, từng hành động. Nếu chúng ta sống theo cái chánh niệm, từng ý nghĩ, từng lời nói, từng hành động, thì chúng ta không cần lo là cái luật nhân quả nó đến với chúng ta. Thú vị, thầy cũng có nói thêm chút đỉnh như là cái hậu quả chúng ta ăn cắp sẽ bị cảnh sát bắt được. Nhưng mà tại vì thời lượng có hạn, Nhật Tường không thể nào mà triển khai hết. Xin sám hối với quý vị và mong quý vị tha thứ vì thời lượng của chương trình có hạn. Di Đà Phật, chỉ như vậy thôi đã hết chương trình rồi thưa thầy. Chúng con cung thỉnh thầy có lời gửi đến quý khán thính giả trước khi chúng ta tạm ngưng trong chương trình hôm nay. Di Đà Phật. Just to always remember to always diligently practice the Buddha's teachings, and by doing so, you will reap the benefit of all the positive karmas you've done. And I hope you have a great night. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Di Đà Phật, chúng con cảm ơn thầy. Lời thầy khuyên chúng ta lại cố gắng tinh tấn tu tập
Và khi tinh tấn tu tập thì chúng ta có được những cái thiện nghiệp, thì chúng ta có những đời sống lạc quan hơn. Kính chúc quý vị được vô lượng an lạc, bồ đề tâm kiên cố. Xin hẹn gặp lại quý vị vào chương trình kỳ tới. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chúng con cảm ơn thầy. Xây tương thân tình trong đạo Phật tùy